nắng hè nhớ lại tuổi thơ. Tản văn của thi sĩ Phương Uyên. Trời nắng hè sang, bao ký ức tuổi thơ trong tôi lại trào về. Là một cô gái nửa thôn quê nửa phố thị, nắng hè về gợi lại rất nhiều ký ức trong tôi. Khi còn nhỏ, sinh ra ở ngõ thôn quê, tôi nhớ lắm những sáng dậy nhìn ánh nắng bình minh. Sau mỗi vụ chuối, nghe tiếng gà ó, o, tiếng lợn ủ ỉ, tiếng chim hót gọi ánh mặt trời. Tôi thức dậy cùng các bạn quanh ngõ gặp nhau, trêu nhau và chuẩn bị bước chân đến trường. Sau mỗi bước chân, tôi đều nhìn thấy cảnh khói trên nóc bếp mỗi nhà trong ngõ. Chúng tôi dắt tay nhau đi học thật vui và hạnh phúc. Cũng trong nắng hè này, đến trường hoa phượng bắt đầu nở. Đến trường nhìn cánh phượng, chúng tôi thi nhau chạy ra sân nhặt từng cánh phượng chơi đùa. Thậm chí, trẻ con chúng tôi còn tìm những cánh phượng nếp tặng nhau, bạn thân tặng nhau cánh phượng nếp và háo hức chờ đợi kỳ nghỉ hè. Dù trong lòng háo hức, nhưng khi nghỉ hè, chúng tôi lại rất nhớ trường, lớp, thầy cô và những bạn bè thân thương. Nắng hè đến làm những cơn gió đồng trở nên mùa và nhẹ nhàng. Trẻ con chúng tôi chiều nào cũng cùng nhau ra đồng chạy thả diều. Là cô gái quê, sao tôi yêu tiếng sáo diều lắm, nhìn các bạn thả được diều là tôi thấy vui. Là cô gái, nên chúng tôi chỉ nhìn và nghe được tiếng sáo diều, chứ không đủ sức để thả. Tuy không thả, nhưng chúng tôi rất thích tiếng sáo du dương ấy. Dưới tiếng sáo và nắng hè buổi chiều, con gái chúng tôi có nhiều trò chơi thật thú vị, như ô ăn quan, bịt mắt bắt dê. Đang chơi, bỗng có người bóp vòi bét. Bét, ai mua kem đây, ai đổi kem nào? Nghe được tiếng đó, chúng tôi ùa đến vây quanh bác bán kem. Một số bạn ùa về để tìm chai lọ, sắp vụ đổi lấy que kem. Ngồi ăn kem dưới nắng hè, chơi trò chơi tuổi thơ, nghe tiếng sáo diều, đó là điều chúng tôi thấy hạnh phúc. Nửa nông thôn, nửa phố thị, khi lớn dần, tôi được đi ra ngoài đường phố. Tôi không quên hình ảnh dưới nắng hè có cô đạp xe rau bán rau, và có cô thì bán hoa, người đạp xe mà thậm chí còn có người gánh hàng. Nắng mùa hè trở về bên phố phường đông đúc, nơi trà đá góc phố và những quán bia hơi. Nhớ xa thời sinh viên, khi nắng hè đến, tôi cùng các bạn tụ hội làm cốc trà đá mát giải nóng. Ngồi góc phố cùng bạn bè cười vui tới táo, khi có liên hoan, chúng tôi lại tụ hội nơi quán bia. Thật hạnh phúc, dù nắng hè, nhưng chúng tôi không thấy nóng. Mùa hè về, nghe những sân thóc vàng được khơi làm tôi nhớ quê hương. Những đống rơm chất cao, nhớ tuổi thơ nhiều kỷ niệm. Bạn bè đốt rơm nướng thịt cùng nhau tụ hội dưới gốc cây. Tuyệt vời vui. Một nắng hè đã trở lại. Trong tôi thật nhiều hạnh phúc và ký ức tuổi thơ, quê hương trở về. Tôi yêu nắng hè.